Ok, hôm nay chúng ta sẽ đến với board game Salem. Thì đây là một video review các lý do tại sao bạn nên chơi Salem. Đầu tiên thì như các bạn thấy ở đây, nó không đơn thuần là một board game mà nó có design giống như quyển sách. Nó mở ra, nó sẽ cho bạn cái trải nghiệm là giống như là các bộ phim ấy, mà giấu vũ khí hay là những cái đồ bên trong quyển sách mang vào trong tù. Đây là một điểm sáng tạo và mình cực kỳ đề xuất là các bạn nên chơi tựa game này, bởi vì những lý do tiếp theo đây. Thứ nhất là tựa game này bắt đầu bằng một buổi đêm, nhưng mà chủ yếu là để các bạn phân vai thôi. Và khi mà các bạn phân vai xong rồi ấy, thì chúng ta bắt đầu bằng ban ngày, các bạn sẽ chơi bằng ban ngày. Vậy nên là chúng ta sẽ không có một cái gọi cái chết bất đắc kỳ tử vào ban đêm như tựa game ma sói, và đảm bảo rằng ai cũng có thời gian và được quyền chơi, ai cũng được quyền nói lên ý kiến của mình. Ok, và nếu mà mình nói là mọi người được chơi và sẽ không có ai chết ngay lúc đầu cả thì đấy là một điểm tốt. Sau đó các bạn chắc chắn sẽ nói là ui giời, kiểu gì mà đêm tiếp theo chẳng có người chết, đúng không? Nhưng mà trong tựa game này chúng ta lại có thêm một phần, đấy là confession. Tức là sau khi mà một buổi đêm diễn ra và lúc này thì phù thủy đã chọn mục tiêu để xử tử rồi, thì bạn được quyền confession nếu bạn nghĩ là bạn có thể bị phù thủy giết. Lúc này thì bạn có thể lật một cái thẻ trial lên, và khi đó thì bạn sẽ không bị giết, bạn vẫn phải sống tiếp. Vậy nên là trong một cái tựa game này ấy, bạn có thể sống tới khoảng 7 đến 9 mạng nếu như mà bạn ăn được tốt, còn nếu không thì bạn ít nhất phải sống được tầm độ hay chứ, đúng không nào? Vâng. Mà kể cả bạn có dùng hết tất cả các bạn nữa và bạn vẫn bị xử tử, thì trong này có thêm một cái luật nữa, đấy là người mà bị chết đi rồi ấy, được quyền nói 3 từ. Bạn vẫn được quyền dân chối. Đấy là một thứ rất hay của tựa game Salem này. Tất nhiên rồi, bạn có thể chơi được từ 4 người đến 12 người. Điều này được ghi rất rõ ở trong phần tờ. Kế đó, trong ma sói đúng không? Bạn sẽ rất là buồn khi mà bạn vào những cái nhân vật là anh nông dân hay là chị bán bia không có chức năng gì cả. Nhưng mà trong này ấy, thì tất cả các nhân vật đều có chức năng, và bạn quyền nhập vai vào một cái bối cảnh hồi xưa khi mà chúng ta săn phù thủy. Như ở cái video hướng dẫn của mình thì bạn có thể là nhập tâm vào luôn cũng được, tạo ra một trận đấu rất là hay. Tuy nhiên bạn không làm thế thì cũng chả sao. Mình chỉ muốn nói cho bạn biết là tựa game này thì mỗi nhân vật đều có một chức năng riêng và bạn không phải là một kẻ vô dụng. Nếu như ma sói chúng ta có một thanh niên là bảo vệ và sẽ có một chiến thuật là bảo vệ bản thân, sau đó turn sau thì bảo vệ một chức năng khác hay một người khác. Cứ thế là bảo vệ sẽ có một cái quy ước, đấy là đêm chẵn không bị giết hoặc là đêm lẻ bị giết chẳng hạn. Thì trong này chúng ta có một thanh niên gọi là constable. Cái người này thì sống hết mình vì người khác luôn, tức là không bao giờ được bảo vệ bản thân cả. Vậy nên là nó sẽ khiến cho cái người mà sở hữu cái chức năng này phải suy nghĩ rất là nhiều, và có thể là người đó phải chơi theo một hướng năng động hơn. Đấy thì có thể là một cái lý do mà mình thấy tựa game này hay hơn ma sói một chút, bởi vì ma sói ông nào mà vào bảo vệ thì ông ấy khảnh, còn cái constable này vừa phải trốn tránh này, vừa phải tìm cách bảo vệ người khác, bởi vì constable này không bảo vệ được chính mình. Nếu mà các bạn chơi những tựa game nhập vai là đơn giản hơn là bạn đã từng chơi những cái game RPG như D&D chẳng hạn, thì bạn sẽ biết là cái nhân vật constable này nó sẽ giống như paladin. Họ sẽ thường sống theo một lý tưởng đấy. Lý tưởng của constable ở đây sẽ là bảo vệ người khác và kể cả hy sinh bản thân mình. Thì nó sẽ giống như là một bộ phim hơn, bởi vì là ở trong phim ấy thì bạn thấy là có những người bảo vệ người ta sẵn sàng hy sinh để bảo vệ nhân vật chính chẳng hạn đấy, hay là bảo vệ những người có khả năng tốt hơn. Đấy là một thứ rất là cao đẹp. Quay lại với trò này, đấy chính là chúng ta sẽ chơi theo dạng đánh thẻ bài. Nếu như các bạn đã từng chơi ma sói hành quyết thì bạn sẽ thấy là cái game này cũng kiểu hết. Và cái game này thì cũng có nhiều loại thẻ khác nhau, mỗi thẻ có một chức năng riêng mà, nên là nó cũng mang lại nhiều thứ hay ho. Tuy nhiên ấy, mình muốn nói ở đây đấy chính là chúng ta sẽ có một cái thẻ tên là Conspiracy. Cái thẻ này ấy, nó sẽ có thể làm cho cái trận đấu bị biến đổi theo một cách rất là kỳ lạ. Bởi vì khi thẻ này xuất hiện thì lần lượt người chơi sẽ lấy một thẻ trial của người chơi khác cho bản thân, và như thế thì có thể là nhân vật Witch và Constable sẽ bị thay thế bởi nhân vật khác. Nó mang đến lại biến số, bởi vì trong cái trò này ấy, bạn không thể tin ai 100% được cả. Hôm nay mình là Witch, mai chưa chắc mình đã là Witch. Hôm nay mình Constable, nhưng mà hôm sau thì mình là một dân đen. Không biết chuyện gì có thể xảy ra cả. Đó là thứ hay ho và thú vị. Ngoài ra thì tựa game này chơi ở dạng thẻ bài, và các bạn sẽ có nhiều thời gian để các bạn tranh luận cũng như là đưa ra ý kiến của bản thân nhiều hơn. Và theo đó thì những cái người chơi mà tham gia cái trò chơi này sẽ phải năng động đưa ra ý kiến của bản thân mình, thay vì là chỉ ngồi im và nghe theo những cái alpha player. Khi đó thì mình thấy cái ván game nó sẽ trở nên sôi động và vui vẻ hơn. Nó đúng nghĩa là các bạn đang tương tác board game với nhau. Và vừa rồi là những cái lý do mà mình nghĩ là tại sao bạn nên chơi Salem 1692.
Và tựa game này thì đang được bán ở 2A Board Game với giá là 750 kèm theo một số ưu đãi. Còn chần chờ gì nữa mà không ghé 2A Board Game để order một bộ Salem về chơi cùng các bạn. Chúng ta chỉ cần 4 người trở lên thôi, không phải như ma sói cần đến 6 người hay 8 người như vậy. Phần quảng cáo thì đây là hết rồi. Cảm ơn các bạn đã xem video này. Nếu thấy hay thì hãy cho mình một like cũng như là comment khen hay để cho mình biết là mình làm hay đi. Nếu bạn chưa subscribe thì cũng hãy subscribe cho kênh, và nếu mà chiến hơn nữa thì hãy đăng ký chương trình hội viên của Kboard Game để chúng mình có thêm động lực làm thêm nhiều video về board game nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau. Kboard Game đơn giản nhưng không nhàm chán.